Nhạc nền clip này tôi để AI làm đấy. Nghe hơi buồn cười thì thôi bỏ qua, tôi phải nói trước để khỏi bị soi. Ai đang xem lúc 1-2 giờ sáng thì tắt máy đi ngủ đi. Học geometry nốt mà đầu óc không tỉnh táo thì cắm nốt loạn hết. Rào trước vậy kẻo có người lại cắt clip bảo tôi xúi bỏ học đi ngủ. Bạn nào xem ban ngày thì vào việc luôn. Chủ đề hôm nay cực kỳ bình dân, visualize nhạc Vinahouse. Chúng ta dựng sàn nhảy và quả châu disco 100% bằng geometry nốt. Còn vũ khí chính để ăn theo nhịp nhạc là nốt sample sound frequencies mới toanh của Blender bản 5.2. Cơ chế đơn giản, trích tần số âm thanh chuyển thành trường dữ liệu, nã thẳng vào thông số hình học. Cảnh báo trước, bài này dài, xuyên suốt toàn nốt thuần túy, không có gì giải trí. Ai dễ chóng mặt thì chuẩn bị sẵn Panadol đi nhé. Trước khi bắt tay vào cắm nốt, nhìn tổng quan thì toàn bộ cảnh này chỉ gói gọn trong 2 phần, quả cầu và mảng tường. Quả cầu thì cực kỳ đơn giản, chỉ là một khối cầu được cắt nát ra, đùn các mặt kính nổi lên một chút rồi thiết lập cho nó tự xoay mượt mà quanh trục đứng. Chỗ này không xài một keyframe nào. Phần mấu chốt nằm ở mảng tường nền. Chìa khóa duy nhất để nó nhảy được là nốt sample sound. Nó đóng vai trò như một bộ phiên dịch. Nó lấy nhịp điệu bài hát để bơm vào mảng tường, biến âm thanh thành chuyển động lồi lõm. Tôi chỉ pha thêm một chút nhiễu để sóng lan ra tự nhiên, không bị cứng đơ như robot. Nắm được logic rồi thì chúng ta bắt đầu cắm dây. Đầu tiên, chúng ta đến với phần dựng hình. Bắt đầu với lại quả châu disco. Lấy ra một nốt UV sphere. Sử dụng setup mặc định của nốt, kéo radius bán kính xuống khoảng 0.75m. Cắm luồng dữ liệu này vào nốt Subdivision Surface Level 1 để tăng cường mật độ lưới. Các mặt sinh ra từ đây chính là nền tảng để làm các mắt kính phản quang. Bắt đầu xử lý nhánh vỏ gương. Thêm nốt Extrude Mesh. Mode mặc định đang ở Face và giữ Individual để ngắt rời từng mặt. Lưu ý, ta ép Offset Scale về 0 vì bước này chỉ để cắt rời Face, chưa cần tạo độ dày. Kéo Socket Mesh vào Geometry của nốt Scale Element để chắc chắn chỉ tác động lên phần mặt cắt. Lấy Mask từ Socket Top của nốt Extrude, cắm vào Selection của nốt Scale. Đặt Scale ở mức 0.96. Thao tác này tạo ra khe hở giữa các mắt kính. Giờ ta mới tạo độ nổi. Thêm nốt Extrude Mesh thứ hai, vẫn tích Individual. Kéo Offset Scale lên 0.01 để đẩy nhẹ lớp vỏ lên. Các bạn chú ý chỗ này. Lấy luồng dữ liệu từ Socket Top của nốt Extrude đầu tiên, cắm thẳng vào Socket Selection của nốt Extrude thứ hai. Việc này bảo toàn data định danh mặt nào cần được Extrude. Để các mắt kính bắt sáng tốt, cần vắt nhẹ viền. Thêm nốt Scale Element cuối cùng. Lần này Socket Top của chính nốt Extrude vừa rồi, cắm vô Selection, ép Scale xuống 0.72 để tạo độ vắt viền Bevel. Tạo một vật liệu mới tên là Disco Ball, gán chất liệu bằng nốt Set Material, trỏ data về Material Disco Ball mà ta sẽ thiết lập shader phản xạ. Tiếp theo, chúng ta đi vào dựng bức tường cong. Đầu tiên, gọi ra một khối lập phương mới, rồi tạo nốt group mới. 3 tham số điều khiển: radius bán kính, 2 chiều cao, resolution độ phân giải. Tôi gom mỗi cái vào frame riêng cho gọn. Thói quen tốt khi làm nốt tree dài. Gọi ra nốt arc. Resolution tôi lấy trực tiếp từ tham số resolution đã tạo ra trước đó. Muốn cung mượt hơn thì tăng số này lên. Sweep angle đặt 180 độ, tức nửa vòng tròn. Đây chính là hình dạng mặt cắt của tường. Lấy tổng chiều dài của cung arc vừa tạo bằng nốt curve length. Số này sẽ đổi theo số radius. Tự động tính lại mỗi lần bán kính của cung thay đổi. Tôi trừ resolution cho 1. Lý do là số đoạn segment luôn ít hơn số điểm một đơn vị. Đây là lỗi kinh điển ai cũng dính. Nhớ trừ đi 1. Chiều dài cung chia cho số đoạn ra được độ dài mỗi bước resample. Kết quả này tôi tạm gọi là segment step. Lát dùng ngay. Bây giờ tôi cần nốt curve line. Đây sẽ là xương sống thẳng đứng của tường. Nhưng trước khi tạo nó, phải tính 2 đầu mút start và end cho đúng dựa trên tham số chiều cao height. Tôi lấy chiều cao chia cho 2 trước vì đường thẳng này phải nằm đối xứng qua góc tọa độ, không được lệch lên hay lệch xuống. Kết quả phép chia vừa rồi
tôi đưa vào combine XYZ gán cho trục Z. Đây sẽ là điểm cuối, tức là đầu trên của xương sống, bằng đúng nửa chiều cao. Nhân âm 1 để ra điểm đầu dưới. Vậy là đường thẳng chạy đối xứng hai bên góc tọa độ đúng bằng chiều cao. Giờ mới tới lượt nốt curve line, cắm điểm đầu vào start, điểm cuối vào end. Đây chính là xương sống của tường, thẳng đứng và đối xứng hai bên. Sau đó cắm curve line vào resemble curve, hai nhánh gặp nhau ở đây. Resemble theo length, chiều dài, bằng segment step vừa tính. Đổi radius là curve line tự canh theo profile. Cái lưới quát không lo bị méo. Tiếp theo, curve to mesh chính là bước quét profile hình bán nguyệt ạc dọc theo từng điểm trên curve line đã resemble. Kết quả ra ngay bề mặt tường dạng cong. Nhìn vào viewport đã có hình dạng tường cơ bản rồi. Việc còn lại là làm chi tiết panel. Tiếp tục, adjustment nhưng offset bằng 0, tức là không đùn đi đâu cả. Mình không cần hình học mới, mình cần output top. Nó trả về selection của từng mặt vừa được tạo. Selection vừa lấy được, tôi đưa thẳng vào scale element, domain phase cơ bản thôi. Scale 0.75. Vì đây là selection theo từng mặt riêng lẻ, mỗi mặt sẽ tự co lại quanh tâm của chính nó. Hãy quan sát ở viewport. Flip phase để đảo pháp tuyến. Vì bước đùn tiếp theo sẽ đi ngược hướng, không lệch thì hướng chuyển động sẽ bị sai. Tiếp theo là một animation đơn giản dùng noise texture, cũng tạo chuyển động thật, nhưng không phải trọng tâm của bài. Hãy coi đây là bước đệm trước khi vào phần chính. Lấy số giây từ nốt scene time nhân 6. Số 6 này chỉ là tốc độ biến thiên. Thích nhanh chậm cỡ nào thì đổi số này. Ta sử dụng noise 4 chiều, 3 chiều không gian cộng thêm chiều W chính là thời gian. Nhờ vậy, noise không lặp lại pattern, nó biến thiên liên tục. Thêm nốt adjustment thứ hai, đây mới là bước đùn thật. Selection lấy lại top ban đầu. Offset scale nối vào noise factor. Toàn bộ cơ chế thở nằm ở đây. Panel vừa đùn ra có hai phần, mặt trước top và mặt hông side. Mình gộp cả hai bằng boolean or để bước bevel sắp tới phủ đều cả mặt lẫn hông, không sót chỗ nào. Đây là trick giống hệt mình làm ở disco ball, đùn một khoảng cực nhỏ để tạo đường viền, không phải để thêm hình khối. Co nhẹ mặt vừa đùn lại còn 85%, vậy là mỗi panel giờ có một đường bevel giả, mảnh quanh viền, nhìn có độ dày thật chứ không phẳng lì. Xong, nối tiếp vào say smooth. Và cuối cùng là set vật liệu cho tường. Chúng ta chọn vật liệu giống với lại quả disco ball. Tiếp theo là setup đèn. Vì mình render bằng Eve và ánh sáng chính đến từ World, chính là environment lighting, nên phần đèn thật ra chỉ đóng vai trò hỗ trợ, không cần phức tạp. Tôi dùng đúng 2 point light cơ bản. Các bạn cứ set up đúng như trong video nhé. Tiếp theo, chuyển sang phần vật liệu và ánh sáng môi trường. Tôi chọn Eve thay vì Cycle cho cảnh này. Cycle render gương đẹp nhưng nặng, dễ giật với cảnh nhiều mặt phân mảnh. Eve chạy realtime, chỉnh gì thấy ngay đó. Đối với những bạn mà máy tính yếu, Eve vẫn là lựa chọn ít tốn kém nhất mà chất lượng lại ổn. Để quả bóng phản chiếu đúng HDRI, các bạn nhớ bật Ray Tracing trong Eve nhé. Trước khi làm ánh sáng môi trường, tôi cần vật liệu cho quả bóng. Đơn giản, Metallic đẩy lên 1, Roughness ép xuống gần 0, gần như gương tuyệt đối. EOR để mặc định kim loại thông thường, không cần chỉnh nhiều. Tiếp theo là ánh sáng môi trường cho scene. Tôi dùng một tấm ảnh chụp ở quán karaoke lúc đi với mấy đứa em để làm. Nghe vô lý, nhưng đây là cách làm HDRI pha kè. Lấy ảnh thường thay cho HDRI thật. Ảnh HDRI thường có tỷ lệ khung hình dẹt kiểu panorama, nên nếu muốn chuẩn hơn, các bạn crop lại trong Photoshop cho gần với tỷ lệ đó. Không bắt buộc, Geometry vẫn chạy tốt dù ảnh vuông hay dẹt. Đây chỉ là bước làm cho đẹp mắt. Tôi chọn tấm này vì mood color đủ dải, xanh, tím, cam, đỏ, đúng chất phòng quẩy. Quan trọng hơn, ảnh tối nhưng không có mảng đen lớn, quả disco toàn mặt gương, phản chiếu y nguyên môi trường, HDRI đen vùng nào, bóng tối vùng đó. Có thể xoay mapping để né đúng vùng màu cần rơi vào phía bóng camera nhìn thấy. Tương tác với thông số scale,
thì bù lại việc ảnh chụp không có wrap cầu như HDRI thật, không có công thức cố định chỉnh bằng mắt. Việc giảm tông đen có thể thực hiện với một nốt brightness contrast. Bên cạnh đó, đổi tông màu bất cứ lúc nào mà không cần mở lại Photoshop. Chèn thẳng nốt Huê vào giữa, ngay sau Environment Texture. Huê mặc định là 0.5, kéo lệch là xoay cả vào màu HDRI. Saturation Value, chỉnh độ rực và sáng của Texture. Strength ở background mới là ánh sáng tổng của World. Vì ảnh chụp thường yếu sáng hơn HDRI thật, phải bù để bóng bắt đủ phản xạ. Một tấm ảnh đời thường giờ đóng vai trò HDRI, không cần vùng đen, có sẵn nốt Huê để đổi tông màu tại chỗ mà không đụng ảnh gốc. Quả cầu disco mà đứng im thì không phải disco, thêm 4 nốt là quay được. Lấy số khung hình hiện tại từ scene time, đưa qua nốt mask rồi đổi sang radian, vì input rotation của Blender luôn cần radian, không phải độ. Gộp thành một vector rotation chỉ cho xoay quanh trục Z, trục thẳng đứng của quả cầu. Nốt xoay hình là transform, geometry, translation và scale để mặc định. Chỉ rotation là biến thiên. Đặt nốt xoay vào và sau khi vật liệu đã được gán xong, xoay cả cụm hình đã hoàn chỉnh. Mỗi khung hình trôi qua, quả cầu xoay thêm đúng 1 độ, chạy 360 frame là tròn một vòng. Quả cầu xoay rồi, nhưng texture trên từng mắt kính vẫn đứng yên như dán tem. Ảnh phản xạ không hề chảy theo thời gian. Chúng ta vào lại phần shading. Tại phần rotation của nốt mapping, chúng ta điều chỉnh thông số của trục Z. Chúng ta gõ theo cấu trúc dấu thăng, frame, gạch chéo, có nghĩa là phép chia, và một số. Ở đây tôi để là 50. Bạn có thể thay đổi số này để điều chỉnh tốc độ. Bấm play thì chúng ta sẽ thấy World Texture đã xoay theo thời gian thực và quả cầu của chúng ta đã phản chiếu cái texture này. Linh hồn chính của cả animation trong bài này là nốt Sample Sound Frequency, và để làm việc được với nó, ta cần dựng một nốt group con tên Frequency Bins chuyên cấp low high cho Sample Sound. Cái trick chia giải tầng này tôi học từ Cartesian Caramel nha. Vấn đề, nốt Sample Sound mỗi lần nghe nhạc nó cần mình chỉ rõ nghe ở tần số nào, low tới high, tính bằng Hz. Nếu mình gắn chết một khúc, cả bức tường sẽ rung y chang nhau theo đúng một nhịp. Nhìn chán lắm. Cái mình muốn là mặt này rung theo tiếng trầm, bass, mặt kia rung theo tiếng cao, treble, mỗi mặt một kiểu riêng. Và cách chia không phải chia đều răm rắp mà phải chia kiểu dồn nhiều khúc nhỏ ở dải trầm, thưa dần ở dải cao, y như mấy cái equalizer nhạc thật vẫn hay chia vậy. Group nhận chỉ số phần tử cộng vài tham số, trả về đúng một cặp dải tầng để cắm vào sample sound frequency. Lên là drop. Đắp chăn đi ngủ. Học chi cái tầm này. Đắp chăn đi ngủ. Đi ngủ. Lên là drop. Đắp chăn đi ngủ. Lũy thừa index theo exponent tạo độ cong, số nhỏ hơn 1, dồn chi tiết cho các index đầu, giúp dải bass được chia mịn hơn dải cao. Fill min max quét lại giá trị thấp nhất và nhỏ nhất thực tế, để công thức tự thích nghi theo số lượng phần tử, không cần gõ tay lại mỗi khi đổi resolution. Map range cuối đổi về đúng low high mình khai báo. Cộng thêm bin offset trước khi lũy thừa, để bin high luôn lớn hơn bin low một khoảng, tránh dải tầng co về không độ rộng. Exponent là con số duy nhất cần chỉnh bằng mắt trước khi gắn vào tường thật. Xong frequency bins. Lên là drop.
Tiếp theo, chúng ta đi vào phần animation chính của bài này. Làm cho bức tường chuyển động theo nhạc, chúng ta cần setup sequencer để đồng bộ nhạc với lại animation. Muốn nghe nhạc khi tua timeline, Geometry Node không tự làm được, phải kéo file âm thanh vào sequencer. Add, chọn Sound. Chọn tới đúng file bài nhạc sẽ dùng trong Sample Sound Frequency. Quan trọng nhất ở bước này phải canh khuôn nhạc, đảm bảo đúng lúc nhạc bắt đầu vang lên thì animation cũng đang ở frame đầu tiên. Lệch dù chỉ vài frame là cả bức tường rung sai nhịp so với beat ngay từ giây đầu. Nhạc dài hơn đoạn cần thiết lập, nên tôi giới hạn lại end frame ở 418, đúng bằng đoạn cao trào muốn dùng, không để animation chạy lấu qua phần nhạc không liên quan. Set Scene to Audio để khi review trong viewport, hình với nhạc không bị trôi lệch nhau. Thêm vào sequencer để nghe nhạc thật, vì Sample Sound Frequency chỉ trả về value driving hình học, không phát âm thanh. Lên là drop. Lấy giá trị từ 0 đến 1 của từng điểm trên tường, giữ lại bằng Capture Attribute để dùng xuyên suốt các bước sau. Lên là drop. Gói hai giá trị 01 lại thành một vector, lưu vào tường tên UV Factor. Lên là drop. Đắp chăn đi ngủ. Hãy chú ý chỗ này, lát nữa chúng ta sẽ quay lại thao tác tiếp. Học chi cái tầm này. Đắp chăn đi. Đọc lại UV Factor, tách lấy X, đại diện vị trí ngang trên tường, nhân với một số để tự chỉnh lại cường độ mạnh hay nhẹ. Đi ngủ. Lấy giờ hệ thống, trừ đi độ lệch theo vị trí. Mặt càng xa gốc thì nghe nhạc càng trẻ hơn một chút, tạo cảm giác sóng lan chứ không phải cả tường nhảy cùng lúc. Mỗi mặt tường tự động lấy đúng một dải tầng riêng nhờ frequency bin đã dựng ở phần trước. Mặt đầu nghe bass, mặt cuối nghe treble. Biên độ âm thanh lấy ra thường rất mạnh, nhân với một số nhỏ để hạ bớt cường độ trước khi lưu thành em. Học chi cái tầm này. Đắp chăn đi ngủ. Cắm em thẳng vào offset scale. Bấm play thử. Tường đã rung theo nhạc rồi đó. Chạy được rồi. Nhưng để ý sẽ thấy chuyển động hơi đều, hơi máy móc. Phần tiếp theo, mình xử lý cho nó tự nhiên hơn và có chút ý đồ. Lên là drop. Thay vì để giá trị chạy thẳng 0 tới 1, ping pong cho nó chạy tới rồi bật ngược lại. Chuyển động đối xứng qua lại đỡ nhàm hơn là chạy một chiều. Tái sử dụng đúng cái giờ lệch pha lúc nãy. Cắm vào W của noise 4D. Để noise cũng lan theo tường, chứ không đứng yên một chỗ. Nhân ping pong với noise. Lên là drop. Giờ, mỗi điểm trên tường vừa dao động qua lại vừa có chút ngẫu nhiên xen vào, không còn đều tăm tắp nữa. Cùng công thức nhạc, cùng dải tầng, nhưng chuyển động giờ hữu cơ hơn hẳn. Đây là khác biệt giữa đúng công thức và nhìn thật. Nếu các bạn đang loay hoay chưa biết bắt đầu từ đâu với Geometry Node thì tôi có một khóa học online thiết kế riêng để giúp các bạn làm chủ nó một cách bài bản nhất. Về phần thiết lập camera thì các bạn tự tìm hướng dẫn nha. Lên là drop. Đắp chăn đi ngủ. Học chi cái tầm này. Tiếp theo, chúng ta có thể bấm render thử một hình và chúng ta đi vào phần Compositing. Và để chắc chắn nhìn thấy được hiệu ứng khi làm việc với Compositing, ở mục Media Type, các bạn chọn File Format là PNG, Set Color là RGBA. Nếu file format là JPEG thì chúng ta không xem được cái gì cả. Hôm rồi tôi bị như vậy và phải mò một lúc mới ra. Nào, bắt đầu nha!
Ảnh render đã đẹp nhưng thiếu độ bùng nổ. Không cần thêm đèn, chỉ cần đúng combo node Compositing. Tôi tách render layer ra thành 2 nhánh glare song song. Mỗi nhánh xử lý một kiểu glow khác nhau, xong mới trộn lại. Không dùng một glare chung vì bloom và streak cần threshold khác hẳn nhau. Nhánh này bắt các vùng sáng gắt. Threshold gần 2, tức chỉ những pixel rất chói mới nở bloom, tránh làm bệt cả khung hình. Nhánh streak cực kỳ khắt khe, chỉ điểm sáng nhất khung hình, như mặt gương disco ball mới bắn tia. Phase 0.95 để tia mờ dần tự nhiên, chứ không cứng. Cộng 2 lớp glow này bằng phép add factor gần 0.5, nghĩa là cân bằng đều hai nhánh, không lớp nào lấn lớp nào. Tiếp theo, cần một group node. Group này không tự build tay, kéo thẳng từ Essential Asset Library của Blender. Node vignette dựng sẵn, việc của mình chỉ là chỉnh input. Vignette bóp viền khung hình, giá trị 0.85 kiểm soát độ tối góc. Còn hai vector còn lại là scale và offset tâm vignette. Tinh chỉnh mắt trực tiếp trên viewer để không bị tối quá đà. Lên là drop. Đắp chăn đi ngủ. Node tree hoàn chỉnh. Trước khi render, hãy lưu ý điểm này. Frame rate. Animation của mình đang chạy bằng node scene time second, tức là biến thiên theo thời gian thật, theo giây thật, không phải theo số frame, nên đổi frame rate lên xuống không làm animation nhanh chậm đi. Nó chỉ đổi độ mượt, số frame được sample trong mỗi giây thôi. Vì lý do đó, chọn 30 frame một giây ở đây khá thoải mái. Không sợ phải tính lại animation curve làm gì. Qua tab Output Property. Xuống phần Output, đổi Media Type sang Video. Container MPEG4 chuẩn phổ biến nhất, mở được trên mọi thiết bị. Video codec H264 cho nhẹ máy lúc encode. Audio codec chọn AAC hoặc MP3. Bitrate từ 192 cho đến 320 KB, gần như mức tối đa cho stereo, đủ chất lượng cho YouTube. Và cũng đừng quên địa chỉ lưu file nhé. Render animation là xong, file xuất ra đã có sẵn cả hình lẫn tiếng. Và bạn nào cắm máy render buổi đêm thì có thể sử dụng một cái add-on là Shutdown After Render. Các bạn bấm nút on cho nó trước khi bấm Render Animation. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những bài sau. Bye bye!